Soja sắp xếp cho Lee Min Ho trông sinh đôi, ba mẹ chồng không đồng ý. Bà nói Lee Min Ho còn quá nhỏ, sao lại để cậu bé trông sinh đôi. Soja nói với bà mẹ chồng, ai bảo bà không chịu trông sinh đôi, không trông thì chỉ còn để Lee Min Ho trông. Nếu Lee Min Ho cũng không trông, thì để cậu bé ra ở lều với con trai lớn. Nói xong, Soja bảo Lee Min Ho mang xe tập đi tới, cho sinh đôi tập đi. Lee Min Ho rất nghe lời, liền đẩy xe tập đi tới. Soja đặt sinh đôi vào xe, rồi bảo Lee Min Ho đẩy cho các bé tập đi. Cô lại dặn Lee Min Ho phải trông sinh đôi cẩn thận, đừng để các bé bị ngã. Cô sang trông đứa sinh đôi còn lại. Lee Min Ho đẩy xe một lúc cũng mệt, nên qua bên nghỉ ngơi. Lúc này ông bố chồng từ ngoài về, thấy Soja liền hỏi đã nấu cơm chưa. Soja nói với ông, cô bận trông sinh đôi suốt, không có thời gian nấu. Ông bố chồng nói, ông ra ngoài một vòng đã đói, vậy mà Soja chưa nấu cơm, bảo Soja mau đi nấu. Soja nói, mình đã rất mệt, ông muốn ăn thì để ba mẹ chồng nấu, không trông sinh đôi thì nên đi nấu cơm. Ba mẹ chồng nói với ông bố chồng, Soja chỉ trông sinh, đôi khi ông về, trước đó đều để Lee Min Ho trông, cô ấy không muốn nấu cơm. Ông bố chồng hỏi Soja, những lời đó có đúng không? Soja nói, ba mẹ chồng nói sai, cô luôn là người trông sinh đôi, còn ba mẹ chồng chỉ lo chơi, vừa rồi còn ngồi xem con trai lớn xây nhà, chính cô kéo bà ấy vào, cô định để bà trông sinh đôi, còn mình đi nấu, nhưng bà về cũng không chịu trông, chỉ còn mình cô lo, nếu bà mẹ chồng còn không trông, thì để bà sang ở với con trai lớn, cô không muốn gánh vác nữa. Ông bố chồng nói, con trai lớn là con họ, ba mẹ chồng qua đó cũng bình thường, không thể cắt đứt qua lại được, sau này còn trông cậy con trai lớn, thôi hôm nay chưa nấu thì bỏ qua. Ông vẫn chịu được, lát nữa nấu cũng được. Soja nói với ông bố chồng, đã trông cậy con trai lớn thì nên dọn sang ở chung, để anh ấy nuôi từ bây giờ. Ông bố chồng nói, vợ chồng con trai lớn vẫn ở lều, qua đó thì ở đâu? Soja nói, con trai lớn đã xây nhà, nếu ông không qua trông chừng, đợi xây xong, sẽ không cho ở. Ông bố chồng bảo Soja yên tâm, con trai lớn là người thật thà, xây xong nhà, nhất định sẽ cho họ ở. Soja lại nói với ông bố chồng, bây giờ nên qua làm giấy tờ, nếu xây xong không cho ở, thì không cho xây nữa. Soja lại bắt đầu tính toán, không muốn con trai lớn sống tốt. Soja rất khôn ngoan, xúi ông bố chồng đi gặp con trai lớn, làm giấy cam kết sau khi xây xong, phải cho họ qua ở. Soja nghĩ chỉ cần họ dọn đi, thì căn nhà này sẽ là của mình. Soja tính toán rất kỹ. Ông bố chồng nói với Soja, chờ thêm vài ngày đã. Soja nói, bây giờ là thời điểm tốt nhất, vì con trai lớn đã xây nhà, đợi xong thì muộn, bảo ông đi ngay. Ông bố chồng nói, mình vừa mệt vừa khát, xin uống nước nghỉ chút. Soja thấy ông đã dao động, liền đi đun nước pha trà. Soja rất lanh lợi, con trai lớn và Lashima không bằng cô. Soja mang trà tới cho ông bố chồng, bảo ông uống rồi đi làm việc. Ông bố chồng vì uống trà, bảo sinh đôi đi chỗ khác chơi, đừng làm phiền ông. Nói xong, ngoài lều con trai lớn đã nhóm bếp, chờ Lashima nấu cơm. Lashima mang ít gạo tới, thức ăn cũng không còn nhiều. Cô nhắc anh nên mua thêm gạo. Con trai lớn nói, mai sẽ đi mua, hôm nay kiếm tiền trước. Lashima hỏi anh đã có việc chưa? Anh nói hàng xóm cần làm nền đất, không muốn tự làm, nên anh nhận việc. Anh làm nền cho họ, họ trả công. Lashima nói, hàng xóm đối xử tốt, nước đều xin từ nhà họ, bảo anh đừng quá tính toán, chỉ giúp là được, đừng lấy tiền. Con trai lớn nói, có tiền sao không lấy, thuê ai cũng vậy. Bảo Lashima đừng nói nữa, mau nấu cơm đi, anh đi làm ngay. Nói xong liền đi. Lashima vẫn mong anh nghĩ xa hơn, đừng quá cứng nhắc. Con trai lớn bảo cô đừng lo, có tiền thì nên nhận. Anh suy nghĩ đơn giản, Lashima lại chu đáo hơn, nên cuộc sống mới khó khăn. Mọi người nghĩ con trai lớn có nên lấy tiền không? Anh ấy quá thật thà, anh kể chuyện đi làm cho hàng xóm, cho bà mẹ chồng nghe. Bà hỏi được bao nhiêu tiền, anh nói cũng không rõ, họ cho bao nhiêu lấy bấy nhiêu, không tính toán. Anh hỏi bà đi đâu, bà nói đi dạo một chút, không muốn ở trong nhà, vì Soja cứ nhìn bà nấu cơm, bà muốn tránh đi. Bà mẹ chồng rời đi, con trai lớn tiếp tục làm việc. Anh xúc đá đẩy xe, đẩy sang sân nhà hàng xóm, rải đá xuống đất. Bên này Lashima đang nấu cơm, trong nhà chỉ còn ít gạo, cô không nỡ nấu hết, nên lấy ít rau khô, nấu chung với gạo. Nồi cháo rau đã chín, Lashima múc ra chuẩn bị ăn.
Lúc này Lê Min Ho chạy tới. La Sima hỏi sao con tới đây. Cậu bé nói mình đói, trong nhà không ai nấu cơm, nên chạy sang tìm đồ ăn. La Sima bảo con tới đúng lúc, cháo rau đã nấu xong, vào lều ăn đi, rồi dẫn Lê Min Ho vào lều. Cuộc sống của họ rất vất vả, trẻ con chỉ có cháo rau ăn. La Sima sắp xếp cho Lê Min Ho xong, liền sang giúp con trai lớn, phụ anh xúc đá. Cô nói với anh, nên nhanh chóng nghĩ cách xây nhà, đợi xây xong thì đón hai đứa nhỏ sang ở. Chúng ở nhà ông bố chồng, không ai nấu cơm. Con trai lớn bảo cô đừng lo, anh đã chuẩn bị xây nhà rồi. Hơn nữa, anh không tin nhà ông bố chồng không nấu cơm mãi, chẳng lẽ họ không đói? Nếu thật sự không ai nấu, thì để hai đứa nhỏ sang ăn. Anh còn gọi Lê Min Ho trong lều, đói thì sang đây ăn. La Sima nói, anh dạo này lười hơn, nếu không đem tiền đi đầu tư, thì đâu đến mức chưa có nhà. Con trai lớn bảo cô đừng nói nữa, anh biết mình sai, bảo La Sima mau làm việc, xong việc sẽ đi lấy tiền công. Người quay phim vào lều thăm Lê Min Ho, hỏi cháo rau có ngon không. Lê Min Ho nói, cháo không ngon, nhưng cậu bé rất đói. Con trai lớn và La Sima cùng nhau hoàn thành việc làm nền nhà cho hàng xóm, sau đó đẩy xe về chuẩn bị ăn cơm. Lúc này bà mẹ chồng dẫn theo con gái nhỏ tới, hóa ra con gái nhỏ cũng đói, cứ đòi bà mẹ chồng nấu cơm, nhưng bà không nấu, liền dẫn con gái nhỏ sang tìm La Sima, nhờ lấy chút đồ ăn. Bà mẹ chồng khá lười, đến nấu cho con cũng không muốn. La Sima thấy con gái nhỏ đói thì rất xót, cô rửa bát xong, liền múc cháo rau cho con bé. Con gái nhỏ thấy có đồ ăn, mắt không rời bát cháo. La Sima định đút cho bé, thì bà mẹ chồng gọi lại, bà bảo đó là con của mình, bảo La Sima múc thêm cho bé ăn. La Sima nói, đồ ăn không nhiều, chỉ nấu cho mình và con trai lớn, giờ chỉ còn một bát, nhưng vẫn múc ra. Con trai lớn rửa tay xong liền trách La Sima, sao không nấu nhiều hơn, một bát thì đủ cho ai ăn. La Sima nói, cô không biết bọn trẻ sẽ sang ăn, cùng lắm cô không ăn. Con trai lớn nói, nếu vậy thì anh ăn, bảo lần sau nấu thêm vào bữa tối, rồi ngồi xuống ăn. Lê Min Ho ăn xong cầm bát đi ra, cậu bé vẫn chưa no, cứ nhìn bát của con trai lớn. Con trai lớn ăn hết phần của mình, không còn dư lại, rồi đưa bát cho La Sima, bảo cô mang đi rửa. Sau đó bảo bà mẹ chồng dẫn hai đứa trẻ về, để vào nhà trong cho ấm. Lúc này Soja mới nhớ tới việc nấu cơm. Bà mẹ chồng bảo hôm nay nấu ít thôi, bọn trẻ đã ăn rồi, ăn bên chỗ con trai lớn, giờ chỉ còn 3 người ăn. Soja nói, chỉ nấu cho 2 người, là cô và ông bố chồng, sau này để bà mẹ chồng dẫn trẻ sang ăn bên con trai lớn. Soja rất ích kỷ, trong mắt cô chỉ cần lấy lòng ông bố chồng thì không ai dám động tới mình, kể cả bà mẹ chồng. Soja mang rác bếp ra ngoài đổ. Hàng xóm tới, thấy nền sân đã làm xong, liền đi tìm con trai lớn, cảm ơn anh đã làm việc rất tốt, tiện thể trả tiền công. Hàng xóm tới cảm ơn con trai lớn vì đã giúp làm nền nhà. La Sima nói với hàng xóm, đó là việc họ nên làm, vì họ cũng được hàng xóm giúp đỡ, bảo hàng xóm đừng khách sáo, có việc gì cứ nói. La Sima rất hiểu chuyện. Hàng xóm lại hỏi con trai lớn, khi nào bắt đầu xây nhà, thiếu gì cứ nói, anh ấy còn dư ít vật liệu, có thể cho dùng. Con trai lớn nói, mình định xây kho nhỏ, rồi cùng hàng xóm tới chỗ, dự định xây kho để bàn bạc. Hàng xóm hỏi xây lớn cỡ nào. Con trai lớn nói, vốn không nhiều, chỉ xây khoảng 2 mét. Hàng xóm nói, kho ít nhất phải 3 mét, rồi đo đạc giúp anh, bảo xây lớn hơn, vật liệu dư của mình đủ cho anh dùng. Hàng xóm thật tốt bụng. Con trai lớn cảm ơn, nói có vật liệu thì sẽ làm theo. Đúng như hàng xóm nói, họ bàn xong chuyện xây kho. Hàng xóm lại nói, hôm nay anh đã giúp làm việc, nên phải nhận tiền công, rồi lấy tiền ra. Soja đứng xa nhìn thấy, lén đi lại gần. La Sima thấy đưa tiền, liền ngăn lại, nói đó là việc nên làm. Con trai lớn không đồng ý, anh cho rằng nhận tiền là đúng, liền cầm lấy. Soja nhìn thấy, liền hỏi sao chỉ đưa cho con trai lớn, mà không đưa cho cô. Con trai lớn thấy Soja tới, vội giấu tiền đi, rồi nói mình làm việc cho hàng xóm, nhận tiền là hợp lý. Soja tỏ ra rất hung hăng, bắt anh đưa tiền ra để cô giữ. Soja rất áp đặt, tiền của con trai lớn khó giữ được. Hàng xóm thấy tình hình không ổn, biết Soja khó nói chuyện, nên quay lưng bỏ đi. Soja thấy hàng xóm đi rồi, liền nói những lời khó nghe, không cho hàng xóm giúp con trai lớn, rồi tiếp tục đòi tiền. Nếu không đưa, cô sẽ gây rối, khiến việc xây nhà gặp khó. Soja rất khó đối phó. Con trai lớn và La Sima lại gặp rắc rối.
Soja thò tay vào túi, lấy tiền của con trai lớn. Lashima nhìn thấy, liền ngăn lại và nhặt số tiền rơi dưới đất. Soja liên tục gây rối, không chỉ cản việc xây nhà, mà còn muốn chiếm tiền của anh. Con trai lớn không đồng ý, đuổi Soja đi, bảo tránh xa chỗ này. Soja thấy tiền trong tay Lashima, lại vươn tay giành, kéo tay Lashima, đòi giao tiền cho mình. Nói mình là vợ của con trai lớn, tiền của anh phải do cô giữ. Con trai lớn nói rõ, tiền phải để Lashima giữ, không liên quan tới Soja. Muốn tiền thì tự đi làm. Soja không cam tâm, tiếp tục đòi tiền, nhưng bị con trai lớn đẩy ra. Soja lại lao tới, đe dọa tiếp tục gây rối, cho tới khi lấy được tiền. Con trai lớn bảo cô bỏ ý định đó, họ sẽ không đưa tiền. Soja lại nhắm vào Lashima. Lashima vẫn đứng đó chưa rời đi. Soja không chịu đi làm, vẫn đòi tiền con trai lớn, nói trong nhà hết đồ ăn, bắt anh đưa tiền để đi mua đồ. Con trai lớn rất bực đẩy cô ra. Soja liền chạy về phía lều, đe dọa sẽ phá lều nếu không đưa tiền. Con trai lớn kéo cô lại và đẩy ngã. Soja thật quá đáng, luôn tìm cách gây rắc rối cho anh, chỉ muốn đuổi anh đi. Con trai lớn quá hiền, mỗi lần xử lý Soja đều không dứt khoát, nên Soja càng lấn tới. Con trai lớn chỉ máy quay nói với Soja, việc cô dành tiền vừa rồi đã được quay lại, nếu còn gây rối, anh sẽ giao video cho cảnh sát để họ xử lý. Soja nói sẽ không gây rối nữa, nhưng vẫn đòi tiền mua đồ, bắt con trai lớn đưa tiền. Con trai lớn tức giận, lại đuổi Soja đi. Trong mắt Soja chỉ có tiền và nhà, bất chấp mọi thứ để đạt được. Soja thật đáng sợ, vì mục đích của mình, cô sẵn sàng làm mọi cách. Cuối cùng Soja bỏ chạy đi. Khi người quay phim tới, thấy Soja đang làm bánh mì. Người quay phim hỏi, sao cô làm nhiều bánh thế? Bột mì lấy ở đâu? Soja nói, trong nhà có khách, là 3 đứa con của Magia. Ông bố chồng sáng sớm đã đi mua bột và thêm vài đồ dùng khác, bảo cô làm bánh đãi bọn trẻ. Bà mẹ chồng bước vào, hỏi Soja đã làm bao nhiêu bánh. Soja nói, mình không làm nhiều, chỉ dùng nửa bao bột. Mọi người nhìn bánh làm xong, cao hơn 1 mét. Bà mẹ chồng than Soja không biết tính toán. Sao lại làm nhiều bánh như vậy? Ăn không hết sẽ hỏng. Bà định mang cho con trai lớn ít bánh. Soja nói, nếu bà dám mang bánh cho con trai lớn, sau này đừng ăn cơm trong nhà nữa. Bánh do cô làm, cô tự biết số lượng, cô sẽ kiểm tra, để tránh bà mang bánh đi. Bà mẹ chồng nghe vậy, không dám nhắc chuyện mang bánh nữa. Chẳng mấy chốc Soja làm xong bánh, rồi lại sai bà mẹ chồng giúp dọn kho, giúp thì mới được ăn bánh. Dọn kho xong, họ vào phòng khách ăn cơm. Ông bố chồng tiếp đãi 3 đứa trẻ của Magia, bảo bọn trẻ ăn nhiều vào. Ông còn mua thêm nước uống để đãi khách. 3 đứa trẻ cũng không ngại, ăn rất ngon lành những món ông bố chồng chuẩn bị. Ông bố chồng rất quan tâm Magia, cũng đối xử tốt với 3 đứa trẻ. Lúc này có người gõ cửa. Soja định ra mở, ông bố chồng không cho, tự mình đứng dậy đi mở. Hóa ra là Magia tới. Ông mời cô vào ăn cơm. Magia nói mình đã ăn rồi, chỉ tới đón con sau khi xong việc, để cảm ơn ông đã trông giúp bọn trẻ. Cô còn mang theo trái cây. Ông bố chồng bảo đừng khách sáo, sau này nếu Magia bận, cứ để bọn trẻ tới đây ăn cơm. Ông nhận lấy trái cây, lại mời Magia vào uống trà. Magia vẫn từ chối. Cô nói với ông, chỉ cần gọi bọn trẻ ra là được. Cô không vào nữa, vì sợ bà mẹ chồng nhìn thấy sẽ không vui. Soja bế sinh đôi đứng ở cửa phòng khách. Magia còn chào cô một tiếng. Ông bố chồng đưa trái cây cho Soja, nói Magia mang tới, bảo Soja cất đi, rồi gọi bọn trẻ ra ngoài, nói Magia tới đón rồi. Bọn trẻ dọn dẹp rồi đi ra. Chúng khá lễ phép, chào Soja rồi theo Magia về. 3 đứa trẻ của Magia rời đi. Ông bố chồng còn ra tiễn. Soja hỏi, Magia ở nhà không trả tiền thuê, sao ông còn đối xử tốt vậy? Ông nói, nhà Magia khó khăn, dù không trả tiền thuê, nhưng cũng mang trái cây cảm ơn. Bảo Soja đừng nhằm vào Magia mãi, nên học cách cảm thông. Một mình nuôi 3 đứa trẻ rất vất vả. Soja nói, mình còn nuôi 4 đứa. Ông cũng chẳng cảm thông cho cô, vừa bắt cô trông trẻ, vừa làm việc nhà nấu cơm. Ông nói,
Soja không biết đủ. Nếu không có ông che chở, cô đã bị đuổi ra ở lều từ lâu. Người quay phim nói, con trai lớn không nên ở lều. Soja không vui, nói với người quay phim, nếu còn banh con trai lớn, thì không cho quay trong phòng khách. Còn nói việc ở lều là ý của ông bố chồng. Cô chỉ làm theo lời ông. Ông bố chồng bảo Soja nói ít thôi. Mau mang trái cây Magia tặng vào phòng khách. Soja vào phòng khách, đặt trái cây xuống đất. Bọn trẻ vây lại lấy ăn. Ông bố chồng vào, thấy trái cây Magia mang, bị bọn trẻ ăn, liền bảo Soja cất đi, để sau ông ăn. Soja lại nhặt trái cây đặt lên kệ. Ông bố chồng đối với cháu ruột cũng rất chặt chẽ, khiến người ta khó hiểu. Ông lại lật tấm trải ăn dưới đất, nói mọi người ăn xong rồi, sao Soja không dọn đi? Chẳng lẽ để ông dọn sao? Soja nghe vậy, lại bắt đầu thu dọn, nhưng vẫn than phiền, nói việc trong nhà đều do cô làm, mà chẳng được lợi gì. Ông nói, để cô ở trong nhà, đã là ưu đãi lớn nhất. Nếu không nghe lời, cũng sẽ bị đuổi đi. Soja dọn xong tấm trải, ông lại bảo quét dọn phòng khách, còn nhắc thảm trong phòng đã bẩn rồi, bảo tiện thể mang ra ngoài giặt, bảo tiện thể mang ra ngoài giặt. Ông thấy Lee Min Ho ăn trái cây Magia mang, liền bảo chỉ được ăn một quả, số còn lại không được ăn nữa. Lee Min Ho tức giận cầm trái cây chạy đi. Một lúc sau Abu tới. Anh chào ông bố chồng, nói nhà mình đã hết hạn thuê, muốn chuyển về đây ở. Abu tới, nói nhà thuê đã hết hạn, muốn chuyển về ở, mong ông đồng ý. Ông nói, mình không quyết được, bảo hỏi Soja. Soja muốn chiếm căn nhà này, nên không đồng ý cho Abu về. Abu bắt đầu nói lý do. Anh nói với Soja, về ở sẽ giúp trông sinh đôi, giảm gánh nặng cho cô. Anh chỉ ở kho, không ảnh hưởng sinh hoạt, tìm được vợ cả sẽ dọn đi. Ở kho là để tiện chăm con gái lớn và bọn trẻ, để anh đi tìm vợ cả. Soja nói, vậy càng không được, trong nhà 4 đứa trẻ đã đủ rồi, thêm 2 con của Abu nữa, thì không sống nổi. Abu nói, con gái lớn đã lớn, không cần trông nhiều, anh có thể chơi cùng sinh đôi. Soja vẫn không đồng ý. Abu nhờ ông bố chồng giúp. Ông đề nghị Abu phải lo chi phí sinh hoạt, nếu chịu nộp tiền sinh hoạt, ông sẽ nói giúp Soja. Ông bố chồng cũng rất tính toán, việc gì cũng nhắc tiền, ai tới cũng phải đóng. Gần đây Abu không có việc, tiền trong tay cũng ít, anh đồng ý đóng tiền, nhưng hiện tại chưa có, đợi có tiền sẽ đưa. Ông nghe vậy, bảo Abu đi hỏi Soja, chỉ cần Soja đồng ý là được. Abu bế sinh đôi đi tìm Soja, xin cô nể mặt sinh đôi. Soja nói, không nhắc thì thôi, đã nhắc đến sinh đôi, thì phải làm tròn trách nhiệm làm cha. Sinh đôi hết sữa rồi, bảo Abu mua trước 10 hộp sữa. Soja nói rất dứt khoát, yêu cầu tới 10 hộp sữa. Abu quay lại hỏi ông bố chồng, sinh đôi đã lớn như vậy, sao vẫn uống sữa bột, có nên cai sữa không? Ông nói dù có cai sữa, Abu vẫn phải lo tiền nuôi con. Thời gian qua, ông là người mua sữa cho sinh đôi, bảo Abu quy ra tiền đưa lại. Ông còn cứng rắn hơn. Abu lại hỏi Soja, có phải đã bàn sẵn với ông bố chồng, sao cứ nhắm vào anh đòi tiền sinh hoạt? Nếu anh ta có tiền trong tay, đã sớm trả tiền thuê nhà rồi, còn quay về ở kho làm gì? Soja nói, thích ở thì ở, không đưa tiền sinh hoạt thì đi ngay. Abu mặt dày quay lại muốn ở kho. Ông bố chồng và Soja đòi tiền sinh hoạt, chỉ cần đưa tiền thì cho ở kho. Abu đồng ý đưa tiền sinh hoạt, nhưng hiện tại chưa có, lấy cớ sau này có sẽ đưa. Soja không đồng ý, không đưa tiền thì phải đi. Abu lấy lý do đi tìm vợ cả, hứa tìm được vợ cả sẽ đưa tiền sinh hoạt. Anh nói khi vợ cả rời đi, đã mang hết tiền trong nhà, tìm được vợ cả là có lại tiền, để Soja tin mình. Abu lấy 2 đứa trẻ ra đảm bảo, nếu sau này không đưa tiền sinh hoạt, anh sẽ không quay lại thăm con nữa. Nói xong Abu gọi Soja ra sân, nói có chuyện muốn nói. Ra tới sân, Abu chỉ vào kho nói với Soja, kho hiện tại rất bừa bộn, để trống cũng vậy, nên mong Soja cho anh ở, anh đảm bảo sẽ nộp tiền sinh hoạt. Soja nói, chưa thấy tiền thì nhất quyết không cho ở kho. Abu còn dây dưa cô sẽ gọi ông bố chồng. Abu tức lắm, anh nói mình đã xuống nước rồi, sao Soja vẫn không đồng ý? Anh đã nói rồi, hiện tại anh không có tiền, đợi có sẽ đưa. Soja nói, không có tiền thì ra ngoài tìm việc mà làm.
Abu nói, mình không có thời gian tìm việc. Việc gấp nhất là tìm vợ cả. Tìm được vợ cả sẽ có tiền đưa Soja. Soja nói, anh đang lừa cô sẽ không tin nữa. Abu không để ý. Anh nói, nhà là của ông bố chồng, anh cứ ở đây. Nói rồi cầm chổi dọn kho. Soja lại ngăn cản. Abu cầm chổi đẩy ra, bảo cô đừng xen vào. Anh ở nhà chung, không phải nhà của Soja. Soja quản quá nhiều. Soja bắt đầu cãi lại. Cô nói, ông bố chồng đã hứa cho tôi căn nhà này. Nhà do tôi quyết. Abu muốn ở kho phải đưa tiền trước. Đang lúc tranh cãi, ông bố chồng từ phòng khách ra, bảo Abu đừng ồn ào nữa. Abu nói, chỉ cần cho ở kho, anh sẽ không ồn ào. Ông nói, kho sẽ không cho Abu ở, bảo anh rời đi. Abu nói với ông, nhà thuê sắp hết hạn, anh sắp không còn chỗ ở. Xin ông thương tình. Ông nói, Abu không đáng thương. Muốn ở kho, thì ra ngoài xoay tiền sinh hoạt. Không có tiền thì rời đi. Rồi đuổi Abu ra ngoài. Chuyện xây nhà của con trai lớn hôm nay lại thay đổi. SNG dạy anh xách túi, nói với Lasima, hôm nay không ăn sáng ở nhà. Lasima hỏi, anh không xây nhà sao? Sao lại đổi ý? Chẳng lẽ muốn ở lều mãi? Con trai lớn bảo cô đừng vội, tự xây nhà rất mệt, đợi anh kiếm được tiền, rồi thuê người xây. Lasima nói, cô không muốn ở lều nữa, nếu anh còn không xây, cô sẽ đưa con về nhà mẹ. Con trai lớn nói, ở lều có gì không tốt, thời tiết ấm lên rồi, ở lều không còn lạnh, bảo cô đừng ép anh. Lasima nói, đã có đất, hàng xóm cũng có vật liệu xây nhà, còn cho mình dùng. Sao anh lại lười như vậy? Anh xây nhà tôi sẽ phụ giúp, dù mệt tôi cũng chịu. Con trai lớn nói, anh không muốn cô vất vả, nên mới đi làm kiếm tiền, để thuê người xây, không để cô khổ. Lý do của anh quá nhiều, nói cho cùng là lười, không muốn tự tay xây nhà, vẫn quyết đi làm. Lasima nói lại lần nữa, nếu anh đi làm, cô sẽ đưa con đi. Con trai lớn nói với cô, nếu cô đi thật, sau này xây xong nhà, không cho cô quay về. Nói xong anh đi làm. Lasima không còn tâm trạng nấu sáng, vừa dọn vừa nói sẽ về nhà mẹ, không muốn chịu khổ cùng người lười biếng. Người quay phim khuyên cô bình tĩnh, đợi anh về, rồi nói chuyện lại, mọi việc sẽ giải quyết được. Lasima nói với người quay phim, sống với anh bao năm, cô quá hiểu anh rồi. Anh rất lười, việc hứa ít khi làm. Trước bảo anh đi làm, anh lấy cớ xây nhà, giờ có vật liệu xây rồi, chỉ cần tự xây, anh lại lấy cớ đi làm. Cứ thế nhà không bao giờ xong. Cô không thấy chút hy vọng nào, nên quyết dọn đồ, đưa con rời đi. Lasima nói, xong vào lều thu dọn. Lần này Lasima làm đúng, bắt đầu dọn hành lý, chuẩn bị đưa con về nhà mẹ. Nhưng trước khi đi, Lasima lại nghĩ thêm, sợ con trai lớn lo lắng, nên lấy giấy bút, viết vài lời nhắn, nói cô đã đưa con về nhà mẹ, bảo anh đừng đi tìm, dù có tìm cũng không quay lại, bảo anh nhân lúc này, nghĩ cho kỹ, nghĩ xem sau này sống thế nào. Viết xong, cô đặt giấy ở chỗ anh dễ thấy, rồi đặt hành lý trước cửa nhà ông bố chồng. Sau đó vào phòng khách tìm con, dắt Lee Min Ho đi, thấy cậu bé mặc ít áo, bảo vào phòng mặc thêm. Ông hỏi Lasima đưa bọn trẻ đi đâu. Cô nói, hôm nay trời đẹp, đưa bọn trẻ ra ngoài mua sắm. Lasima khôn khéo hơn, không nói chuyện về nhà mẹ, nên đưa được bọn trẻ đi, đưa các con về nhà mẹ. Ông còn dặn cô về sớm. Sau đó, ông hỏi người quay phim con trai lớn đâu. Người quay phim nói, anh đi làm. Ông nói đi làm là tốt, có đi làm mới có tiền mua đồ. Gần trưa con trai lớn về, chưa tới lều đã gọi Lasima, hỏi đã nấu cơm chưa. Anh đói rồi, gọi mãi không ai đáp. Anh vào lều xem, thấy đồ đạc bừa bộn, Lasima không có ở đó. Anh hỏi người quay phim Lasima đi đâu, lều bừa thế cũng không dọn. Người quay phim nói, Lasima đã đưa con đi, bảo anh đừng đi tìm, còn để lại giấy nhắn, bảo anh tự đọc. Con trai lớn nhặt giấy lên xem, rồi vứt đi, nói mình đã rất bận. Lasima lại không hiểu cho anh, còn đưa con về nhà mẹ. Sau đó trách người quay phim, hỏi sao không ngăn cô ấy lại. Giờ Lasima đi rồi, không ai nấu cơm cho anh,
anh không tự lo được, lại đổ lỗi cho người khác, nói La Sima rời đi là do Soja và ông bố chồng. Chính họ ép La Sima đi. Anh định đi tìm họ nói cho rõ. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.